tháng 12 năm 1977. Biển Phú Quốc cuộn sóng, lạnh lẽo và đen đặc như một vực thẳm không đáy. Trong màn đêm mờ mịt ấy, có một con tàu gỗ chở đầy những con người nhỏ bé, kiệt sức, nhưng đôi mắt họ vẫn ánh lên một thứ hy vọng mong manh, được rời bỏ quê hương đã đổ nát sau chiến tranh, tìm kiếm một cuộc sống tự do bên kia bờ Thái Bình Dương. Giữa đám đông ấy là một gia đình nhỏ, ông Trương Văn Hạo, mới ngoài 20, ôm chặt đứa con trai mới 6 tháng tuổi, bé Trương Văn Khai. Người vợ trẻ của ông ngồi sát bên, gương mặt phờ phạc nhưng vẫn ánh lên sự kiên cường. Họ đã đánh đổi tất cả, bán đi căn nhà, gom góp từng đồng để được chen lên chiếc thuyền vượt biên này. Sau năm 1975, chiến tranh vừa kết thúc, nhưng hòa bình chưa kịp mang lại ấm no. Thay vào đó, khắp miền Nam trĩu nặng những mất mát. Người dân sống trong thiếu thốn, kiểm soát ngặt nghèo. Kinh tế tập trung quan liêu bao cấp khiến chợ búa hiu hắt, hàng hóa khan hiếm, trẻ con thiếu sữa, người lớn thiếu gạo. Những gia đình từng có của nay kiệt quệ, những người từng là lính hoặc có liên quan đến chế độ cũ bị kỳ thị, đưa đi cải tạo. Trong dòng người khốn khổ ấy, giấc mơ Mỹ trở thành chiếc phao cứu sinh. Người ta đỉ tài nhau, chỉ cần vượt qua biển, sang được trại tị nạn Thái Lan hay Malaysia, sẽ có cơ hội định cư ở phương Tây. Và thế là những chiếc ghe gỗ mỏng manh, chở cả chục, cả trăm mạng người, bắt đầu lao ra biển như những con thuyền tuyệt vọng. Ông Hào và vợ cũng nằm trong số đó. Phải đi thôi, ở lại thì con mình cũng không có tương lai. Lời người vợ thì thầm trước chuyến đi, như một nhát dao rạch vào tim. Chuyến hải trình đầu tiên trôi qua trong lo âu và đói khát. Chưa đầy một tuần lên đên, con tàu của họ bị hỏng máy, trôi dạt giữa vùng biển Sông Kha, Thái Lan. Giữa lúc người trên tàu bắt đầu tuyệt vọng, một con tàu khác xuất hiện. Đó là tàu của những người Thái. Ban đầu, tất cả tưởng như được cứu. Nhưng chỉ sau vài giờ, sự thật phũ phàng hiện ra, đó là tàu cướp biển. Cảnh tượng hôm ấy như một vết khắc mãi trong trí nhớ ông Hào. Những kẻ lạ mặt to lớn, da đám nắng, mang dao, mang gậy, tiếng quát tháo bằng thứ ngôn ngữ không ai hiểu. Phụ nữ ôm chặt con mà run rẩy. Người đàn ông thì cố che chở cho gia đình. Trong sự hỗn loạn, đứa bé Trương Văn Khai bỗng lọt vào mắt người thuyền trưởng. Khác với ánh nhìn dữ tợn dành cho những người khác, ông ta lại tỏ ra thích thú với đứa bé. Ông ta bế Khai, vừa cười vừa dỗ dành, lấy chút thức ăn hiếm hoi cho cậu bé. Trong tận cùng sợ hãi, vợ chồng ông Hạo vẫn thấy lóe lên một tia hy vọng, ít ra con họ không bị ghét bỏ. Nhưng rồi chỉ 4 ngày sau, khi bình minh còn chưa lên, thuyền trưởng lặng lẽ bế đứa bé rời đi trên một chiếc tàu khác. Không một lời từ biệt, không một dấu vết để lại. Tiếng khóc xé lòng của đôi vợ chồng trẻ vang khắp khoang tàu. Ông Hạo gào lên đến khản cổ, lao ra định giành lại con nhưng bị giữ chặt. Người vợ òa khóc, ôm khoảng trống trong vòng tay như ôm lấy cả linh hồn đang rời bỏ mình. Đau đớn chưa dừng lại ở đó. Chỉ ít ngày sau, những người Việt còn lại bị ép phải nhảy xuống biển. Giữa biển lạnh mênh mông, một số người không thể trụ được đã buông xuôi. Người vợ trẻ của ông Hào cũng nằm lại nơi sóng nước sông Kha. Trong cơn tuyệt vọng, ông Hào chỉ còn đủ sức bám vào mảnh gỗ, kiệt quệ và bất tỉnh, trước khi được một con tàu khác cứu vớt. Khi mở mắt trong trại tị nạn Thái Lan, ông đã không còn gì ngoài 2 bàn tay trắng và ký ức như vết dao cứa, mất vợ, mất con. Hơn 5 tháng ở trại tị nạn, ông sống như cái bóng. Rồi ông được chuyển sang Hoa Kỳ, miền đất mà ông và vợ từng gọi là xứ sở tự do. Nhưng giờ đây, giấc mơ ấy chỉ còn lại mình ông, trơ trọi. Trong những đêm đầu đặt chân đến Rochester, khi nhìn ánh đèn sáng rực trên đường phố Mỹ, ông không thấy hạnh phúc. Ông chỉ thấy nghẹn ngào. Đất nước này thật giàu có, nhưng đối với ông, nó chỉ là nỗi trống rỗng. Và trong chính nỗi cô đơn đó, ông đã tự nhủ: tôi thề với lòng mình, bằng bất cứ giá nào, tôi cũng sẽ tìm lại con trai. Lời thề ấy, ông mang theo suốt hơn 3 thập kỷ, như ngọn lửa nhỏ cháy âm ỉ trong lòng. Đây mới chỉ là khởi đầu. Hành trình phía trước của ông Hào sẽ còn nhiều gian nan, thất vọng và cả những khoảnh khắc khiến ta rơi nước mắt. Nhưng tôi hứa với bạn, nếu theo dõi đến cuối, bạn sẽ chứng kiến một phép màu có thật, phép màu của tình cha con, của niềm tin không bao giờ tắt. Từ một người đàn ông mất tất cả trên biển, ông Hạo sẽ đứng dậy, đi qua hàng chục năm dài trong nỗi đau, để bắt đầu một cuộc tìm kiếm tưởng chừng vô vọng. Và chính hành trình ấy đã thay đổi cuộc đời ông. Tình cha là sợi dây thiêng liêng không gì có thể cắt đứt. Dù trải qua sóng gió biển cả, dù bị thời gian và khoảng cách chia lìa, giọt máu rơi vẫn luôn tìm về tim.
Câu chuyện của ông Hào nhắc chúng ta rằng khi có tình yêu, sự kiên trì và lòng tin, phép màu sẽ xuất hiện. Bởi ở hiền sẽ gặp lành, và trời không bao giờ ngoảnh mặt trước trái tim biết yêu thương. Cuối cùng, hạnh phúc sẽ đến với những ai không bao giờ từ bỏ. Bạn đang theo dõi kênh Vẻ đẹp tâm hồn, nơi chúng tôi kể lại những câu chuyện có thật, đầy nước mắt nhưng cũng ngập tràn nhân văn. Đừng quên nhấn đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những hành trình xúc động tiếp theo. Nếu bạn đã từng trải qua mất mát trong gia đình, hãy để lại bình luận "tôi". Nếu bạn tin rằng tinh thần có thể vượt qua mọi sóng gió, hãy viết "tôi tin". Những năm đầu tiên trên đất Mỹ, Rochester, thành phố miền Đông Bắc lạnh giá, không hề dễ dàng đối với một người đàn ông vừa mất vợ, vừa mất con như ông Hào. Ông chỉ mới ngoài 20, nhưng đôi mắt đã đục mờ bởi những tháng ngày tuyệt vọng. Đặt chân đến Mỹ, ông được đưa vào một chương trình định cư cho người tị nạn. Người ta dạy ông vài câu tiếng Anh đơn giản, chỉ cho ông cách làm giấy tờ, mở tài khoản ngân hàng, đi siêu thị. Nhưng chẳng ai dạy ông cách chữa lành vết thương trong lòng, vết thương đã xé ông ra thành hai mảnh. Có những đêm đông, tuyết rơi trắng xóa ngoài cửa sổ. Ông ngồi một mình trong căn phòng tập thể, nghe tiếng gió hú qua khe cửa. Trong đầu chỉ còn vang vọng tiếng khóc thét của vợ khi mất con, và hình ảnh bàn tay nhỏ bé vẫy gọi rồi biến mất trên con tàu lạ. Người khác khuyên ông nên quên đi, rằng đời sống mới cần sự bắt đầu mới. Nhưng ông biết, quên đi là điều không thể. Thời gian dần dần trôi, vết thương ngoài da liền sẹo, còn vết thương trong lòng thì âm ỉ. Để sống sót, ông buộc phải bước tiếp. Ông xin được một công việc trong một xưởng kim khí. Ngày nào cũng vậy, ông lao vào làm việc để cho tiếng búa, tiếng máy át đi những ký ức ám ảnh. Nhiều năm sau, ông gặp một người phụ nữ Việt cũng sang Mỹ sau biến cố. Họ nên duyên vợ chồng. Cuộc sống mới mang đến cho ông 4 người con nữa. Nụ cười trẻ thơ lấp đầy khoảng trống trong căn nhà. Nhưng ngay cả khi vui cười với con, trong tim ông vẫn luôn có một chỗ trống không thể lấp. Người cha ấy không bao giờ ngừng nhớ về đứa con đầu tiên, bé trai chỉ mới 6 tháng tuổi đã bị cướp đi. Điều khiến ông Hào giữ vững niềm tin chính là ký ức về người thuyền trưởng Thái năm ấy. Người đàn ông kia đã nâng niu, cho bé ăn, bồng bế nó bằng sự dịu dàng lạ thường. Ông Hào tin chắc chính sự yêu thương ấy đã cứu con trai mình thoát chết. Nhờ vậy, tôi chưa bao giờ nghĩ con trai mình đã chết. Tôi luôn tin nó còn sống, ở đâu đó. Ông từng chia sẻ trong một buổi phỏng vấn với RFA sau này. Đức tin ấy trở thành ngọn đèn soi đường trong hơn 30 năm lưu lạc. Trong những năm 1980, 1990, khi làn sóng tìm người thất lạc sau vượt biên rộ lên, ông Hào nhiều lần tìm đến Hội Hồng Thập Tự Quốc tế. Ông khai báo toàn bộ thông tin, ngày tháng rời Phú Quốc, hành trình con tàu, ký ức mơ hồ về số hiệu 21 inch trên thân tàu Thái. Lần nào trở về, ông cũng chỉ nhận lại một cái lắc đầu. Không hồ sơ, không nhân chứng, không thông tin. Mỗi lần thất vọng, ông lại tự nhủ, có lẽ chưa tới lúc. Còn tôi vẫn ở đâu đó. Một ngày nào đó, trời sẽ cho tôi gặp lại. Vào thập niên 1990, cộng đồng người Việt ở Mỹ đã bắt đầu ổn định. Nhiều người vươn lên, mở tiệm, làm chủ nhà hàng, sống sung túc. Ông Hào vẫn chỉ là một công nhân giản dị, ngày ngày đi làm, tối về lo cho vợ con. Người ngoài nhìn vào, thấy ông cười nhiều hơn, thấy ông an phận. Nhưng chỉ những ai thật sự gần gũi mới biết, trong căn phòng nhỏ của ông, trên bàn thờ, luôn có một khung ảnh đứa bé 6 tháng tuổi, tấm ảnh duy nhất chụp trước khi cả gia đình rời Phú Quốc. Đêm nào ông cũng thắp hương, lặng lẽ khấn nguyện, con ơi, nếu con còn sống, hãy cho ba một dấu hiệu. Đó không phải là lời than vãn, đó là một lời hứa với chính mình, ông sẽ không bỏ cuộc. Có những lúc, ký ức ùa về như sóng. Ông nhớ lại căn nhà ở miền Tây Nam Bộ, nơi cha mẹ từng sống, nơi vợ chồng ông mơ ước gây dựng tương lai. Ông nhớ cảnh vợ con nheo nhóc, bữa cơm độn khoai, độn sắn, bát nước mắm chan cơm chia nhau. Sau 1975, kinh tế bao cấp đẩy cả làng vào cảnh đói kém. Người ta lén lút bàn bạc chuyện vượt biên, coi như lối thoát duy nhất. Chính vì khốn khó ấy mà ông mới liều mạng đưa cả gia đình xuống biển. Nhưng cái giá phải trả quá đắt, người vợ vĩnh viễn nằm lại ở sông Kha, đứa con bị bồng đi biệt tích. Có những đêm, ông giật mình tỉnh giấc, mồ hôi ướt đẫm, tưởng như nghe lại tiếng sóng biển, tiếng khóc của vợ, tiếng trẻ con ú ớ gọi trong mơ. Những hình ảnh ấy bám riết ông hơn 30 năm, như một ám ảnh không buông. Thế nhưng, thay vì để mình gục ngã, ông chọn cách sống cùng nỗi đau. Ông nuôi dạy 4 người con mới nên người, dạy chúng biết trân trọng gia đình, biết yêu thương nhau.
Bạn bè nhận xét, ông nghiêm khắc nhưng đầy tình thương. Có lẽ vì ông hiểu quá rõ giá trị của gia đình sau khi đã mất gần như tất cả. Nhưng trong sâu thẳm, nỗi đau ấy không bao giờ khép lại. Ông vẫn chờ một ngày nào đó, cánh cửa quá khứ mở ra, mang con trai trở lại với ông. Tôi nghĩ rằng, khi trời đã thấy sự kiên trì của tôi, thì sẽ cho tôi gặp lại nó. Lời ông Hào nói trong một cuộc trò chuyện sau này. Nhiều người có thể chọn lãng quên, nhưng ông Hào thì không. 34 năm trôi qua, ông vẫn giữ nguyên lời hứa của buổi đêm lạnh giá ở Rochester năm nào. Và rồi, đến năm 2011, cuộc hành trình tìm con trai chính thức bắt đầu. 34 năm trôi qua kể từ ngày định mệnh ấy. Cuộc sống ở Rochester đã ổn định, những đứa con trưởng thành, gia đình yên ấm. Nhưng trong lòng ông Hào, một ngọn lửa vẫn cháy. Lời hứa với người vợ đã mất, với chính bản thân ông, chưa bao giờ được thực hiện, phải tìm lại đứa con trai bị cướp biển bồng đi năm nào. Tháng 5 năm 2011, khi bước sang tuổi 54, ông quyết định rằng mình không thể chờ đợi thêm. Nếu cứ ngồi yên ở Mỹ, cuộc đời sẽ kết thúc trong nỗi dây dứt. Ông phải tự đứng lên, phải đi, phải lần tìm quá khứ, dù chỉ còn một manh mối mỏng manh, ký ức mờ nhạt về chiếc tàu mang số hiệu 21 ở vùng biển Songkla, Thái Lan. Một buổi sáng oi bức ở sân bay Bangkok, ông đặt chân xuống, mang theo hành lý chỉ gói gọn trong một chiếc vali nhỏ. Bên trong, ngoài quần áo, còn có tấm ảnh cũ mờ nhạt chụp đứa con trai 6 tháng tuổi và người vợ đã khuất, thứ hành trang tinh thần quý giá nhất. Từ Bangkok, ông bắt xe xuống Hatyai, rồi tìm về Songkla, nơi mà 34 năm trước, cả gia đình ông đã rơi vào tay cướp biển. Không khí nơi đây vẫn mặn mòi gió biển, những con sóng dập dìu. Nhưng với ông, từng ngọn sóng như nhát dao cứa vào ký ức. Ông tìm đến nhà thờ, nơi xưa kia trong trại tị nạn, một vị linh mục thường đưa thư cho người Việt. Ông hy vọng vị linh mục già còn sống, có thể nhớ lại điều gì. Nhưng khi đến nơi, người ta cho biết ông đã ngoài 80, không còn phụng sự ở đây nữa. Tia hy vọng đầu tiên lại vụt tắt. Ông Hào biết vài câu tiếng Thái nhờ học trước qua mạng, nhưng khi va chạm thực tế, mọi thứ trở nên khó khăn hơn nhiều. Người dân miền Nam Thái hầu hết không nói tiếng Anh. Mỗi câu hỏi, mỗi cuộc trò chuyện đều như bức tượng ngăn cách. Thấy ông lúng túng, một người bạn từ Lào, biết chút tiếng Việt và tiếng Thái, đã bay sang giúp. Hai người cùng nhau lái xe dọc bờ biển Songkla, dừng ở từng làng chài, từng bến cảng, dò hỏi. Ông gõ cửa cả trụ sở cảnh sát, cơ quan hành chính, thậm chí cả nhà xác, với hy vọng tìm thấy manh mối về con trai. Nhưng tất cả chỉ là cái lắc đầu. Mỗi buổi tối trở về, ông ngồi lặng trong phòng trọ rẻ tiền, mắt nhòe đi khi nhìn vào bức ảnh cũ. Bạn bè ở Mỹ gọi điện, khuyên ông trở về, sợ ông gặp nguy hiểm. Nhưng ông lắc đầu, nếu không đi, cả đời tôi sẽ ân hận. Sau hơn 2 tuần bôn ba, người bạn Lào cũng phải quay về. Lúc này, ông Hào chỉ còn lại một mình, lạc lõng giữa vùng đất xa lạ. Trong tuyệt vọng, ông nghĩ ra một cách, viết lại câu chuyện của mình, kèm theo số tiền thưởng cho ai tìm được tung tích đứa con. Ông gõ câu chuyện bằng tiếng Việt, rồi nhờ Google dịch sang tiếng Thái, in thành hàng trăm tờ rơi. Ngày hôm sau, ông đứng giữa khu chợ sầm uất ở Songkla, phát từng tờ rơi cho người qua lại. Có người tò mò đọc, có người lắc đầu bỏ đi. Nhưng ông kiên nhẫn. Mỗi tờ rơi là một tia hy vọng, một lời cầu cứu gửi vào số phận. Tôi nghĩ, trước hết là do trời. Nhưng nếu tôi không cố gắng, trời cũng chẳng giúp mình được, ông tự nhủ. 3 tuần liền, ông miệt mài in rồi phát tờ rơi, rong ruổi trên những con đường nắng gắt, uống vội chai nước, ăn vội ổ bánh, để lại tiếp tục dò hỏi. Đúng lúc visa chỉ còn hơn 3 ngày là hết hạn, ông nhận được tin từ một nhóm ngư dân, có chiếc tàu mang số 21 giống như ông mô tả. Niềm vui vỡ òa. Ông lập tức tìm đến người chủ tàu. Nhưng khi đối diện, ông phát hiện đó không phải con tàu năm xưa. Lại một lần nữa hy vọng tan biến. Đêm hôm đó, ông Hào ngồi ngoài biển, ngẩng mặt lên trời. Ông không biết bao giờ hành trình này mới kết thúc. Có lúc ông tưởng như muốn buông xuôi. Nhưng rồi, giọng nói của người vợ trong ký ức lại vang lên. Anh phải tìm con mình, dù thế nào đi nữa. Và ông biết, mình không thể bỏ cuộc. Sáng hôm sau, khi ông đến chào tạm biệt một nhân viên xã hội để chuẩn bị về Mỹ, bất ngờ một thanh niên nghe được câu chuyện. Người này nói rằng ở làng anh từng có một cậu bé Việt Nam được nuôi lớn, gương mặt rất khác với người Thái. Nghe đến đây, tim ông Hào đập mạnh. Ông lập tức theo chân chàng trai trẻ cùng các nhân viên xã hội. Sau 4 giờ lái xe,
Họ đến một ngôi làng nhỏ ven biển. Người dân nơi đây xác nhận đúng là từng có một cậu bé Việt được nuôi dưỡng, gương mặt rất giống ông Hào. Nhưng gia đình đó đã rời đi từ 15 năm trước. Dù thất vọng, ông vẫn không bỏ cuộc. Ông đến cảnh sát địa phương, xin được thông tin địa chỉ mới của gia đình kia. Lúc này, visa của ông chỉ còn đúng 1 ngày. Cả đoàn tức tốc lên xe, lao đi xuyên đêm, vượt hơn 6 tiếng đường trường. Trong lòng ông, hy vọng và lo lắng xen lẫn. Liệu đó có thật là con mình, hay chỉ là một lần nhầm lẫn nữa? Khi xe dừng lại trước ngôi nhà gỗ ở ngoài ô, trời đã tối. Ông Hào bước xuống, đôi chân run rẩy. Ông nghe thấy tiếng cưa, tiếng búa từ bên trong. Một thanh niên trẻ, dáng người rắn rỏi, đang làm nghề thợ mộc. Người ta giới thiệu tên anh, Samad Khum Kham, năm nay 34 tuổi. Ông Hào chết lặng. Ánh mắt, sống mũi, gương mặt ấy, y hệt chính ông thời trẻ. Khoảnh khắc ấy, nước mắt dâng trào. Ông bước đến, run run gọi khẽ, Khai, con trai của ba. Samad quay lại, ngơ ngác. Người thanh niên không hiểu hết, nhưng trong mắt ông Hào, tất cả đã quá rõ ràng. Cái mặt nó giống y chang tôi hồi còn trẻ, ông Hào nghẹn ngào. Và rồi, như không thể kìm nén, ông ôm chầm lấy chàng trai, bật khóc. Đó là lần đầu tiên sau 34 năm, ông khóc không vì đau buồn, mà vì hạnh phúc. Khoảnh khắc cha con tìm thấy nhau, trời đất như ngừng lại. Đó chính là phép màu mà ông Hào đã chờ đợi hơn 3 thập kỷ. Khoảnh khắc ông Hào ôm chầm lấy chàng trai tên Samad Khum Kham, những giọt nước mắt dâng tràn. Nhưng với ông, sự xúc động thôi chưa đủ. Trái tim ông gào lên rằng đây chính là đứa con trai thất lạc. Thế nhưng lý trí vẫn dè dặt, liệu có phải thật không? Hay chỉ là sự trùng hợp kỳ lạ của số phận? Ông Hào run run lấy từ trong túi ra tấm ảnh cũ, bức hình duy nhất chụp đứa con trai lúc 6 tháng tuổi. Đặt nó cạnh gương mặt người thanh niên, ông thấy tất cả những đường nét quen thuộc, đôi mắt đen sâu thẳm, sống mũi cao, khuôn cằm rắn rỏi. Nó giống tôi y chang hồi còn trẻ, ông lặp đi lặp lại, như để khẳng định với chính mình. Người thanh niên ngỡ ngàng. Anh được cha mẹ nuôi Thái Lan đặt tên là Samad Khum Kham, năm nay 34 tuổi, làm nghề thợ mộc, đã có vợ và 2 con nhỏ. Cả đời anh lớn lên trong một ngôi làng Thái, chưa từng nghĩ đến chuyện mình là người Việt. Thế nhưng, trong sâu thẳm, anh vẫn nhớ lời đồn của xóm giềng, mày không phải người Thái, mày là người Việt được nhận nuôi. Anh kể lại, thuở nhỏ, mỗi khi soi gương, anh thấy mình khác biệt, da ngăm hơn, nét mặt không giống cha mẹ nuôi. Nhưng vì tình thương họ dành cho anh quá lớn, anh chưa bao giờ dám hỏi sự thật. Anh sống một cuộc đời yên bình, làm việc, lập gia đình, chăm lo cho con cái. Cho đến ngày, một người đàn ông Việt Nam xuất hiện, gọi anh bằng cái tên Trường Văn Khai. Ít ngày sau, ông Hào tìm gặp cha mẹ nuôi của Samad. Họ là một cặp vợ chồng người Thái chất phác, đã ngoài 60. Người mẹ nuôi rưng rưng nước mắt kể, nhiều năm trước, có một người lạ trao cho họ một đứa bé, chỉ dặn duy nhất một điều, không được hỏi về nguồn gốc. Bà nuôi nấng đứa bé như con ruột, chưa bao giờ để nó thiếu thốn tình thương. Nghe xong, ông Hào như chết lặng. Ông biết chắc đây chính là sự thật. Số phận đã đưa đứa con trai của ông đến một mái nhà khác, nhưng ít ra, nó đã được yêu thương, không phải sống cảnh bơ vơ. Từ lúc chia ly năm 1977, ông Hào luôn tin con mình còn sống. Niềm tin ấy dựa trên ký ức về người thuyền trưởng đã ôm bế đứa bé. Và giờ đây, sau 34 năm, niềm tin ấy đã hóa thành hiện thực. Khoảnh khắc hai cha con nhìn vào mắt nhau, một sợi dây vô hình đã nối liền quá khứ và hiện tại. Không cần giấy tờ, không cần xét nghiệm, trái tim người cha mách bảo ông rằng đây chính là máu thịt của mình. Đó là những giọt nước mắt vui mừng, chứ không phải những giọt nước mắt đau buồn. Tôi chỉ biết ôm nó thật chặt. Không ngờ, đây là đứa con đã mất từ lâu của tôi, ông Hào nghẹn ngào kể lại. Samad, hay đúng hơn là Trương Văn Khai, cũng rơi vào trạng thái khó tả. Một phần anh vui mừng, phần khác anh choáng ngợp. Anh đã sống cả đời với danh phận người Thái, giờ đây lại được trao trả một nguồn gốc khác. Khi nhìn bức ảnh của ông Hào thời trẻ, Khai không khỏi sững sờ, nét mặt trong ảnh và gương mặt anh lúc ấy như hình với bóng. Trong lòng, anh bắt đầu tin và chấp nhận sự thật. Trước kia, khi còn nhỏ, tôi cũng phần nào biết mình không phải người Thái. Nhưng tôi không muốn tìm hiểu, vì tôi yêu thương cha mẹ nuôi. Họ đã cho tôi cả tuổi thơ đầy tình yêu thương. Khai bùi ngùi chia sẻ. Cuộc gặp gỡ ấy giống như một phép màu. Ông Hào đã chuẩn bị sẵn sàng để ra về tay trắng, vì visa sắp hết hạn. Nhưng chính vào ngày cuối cùng,
số phận lại mở ra cánh cửa. Một cuộc trò chuyện tình cờ, một lời kể vu vơ của một thanh niên địa phương đã dẫn ông đến với con trai ruột. Nếu ai đó gọi đây là sự sắp đặt của trời, hẳn cũng không sai. Bởi suốt 34 năm, giữa bao hiểm nguy, thất vọng và tuyệt vọng, cuối cùng ông Hào đã được đền đáp. Trong 3 tuần tiếp theo, ông Hào ở lại Thái Lan, cùng con trai bù đắp những năm tháng mất mát. Hai cha con trò chuyện không ngừng. Ông kể về hành trình vượt biên, về mẹ ruột của Khai, người phụ nữ đã vĩnh viễn nằm lại ở sông Kha. Còn Khai kể về tuổi thơ, về cha mẹ nuôi, về gia đình nhỏ của mình. Cả hai ôm nhau, khóc, cười, như thể khoảng cách 3 thập kỷ chưa từng tồn tại. Họ nhận ra, máu mủ thì không thể lẫn vào đâu, sợi dây phụ tử là bất diệt. Trong một cuộc phỏng vấn sau này, ông Hào chia sẻ: "Tôi nghĩ, việc đầu tiên cũng phải do trời. Tôi chỉ biết rằng, khi trời thấy sự kiên trì của tôi, trời đã cảm động và cho tôi gặp lại con." Câu nói ấy không chỉ dành cho riêng ông, mà còn cho tất cả những con người từng mất mát, từng tuyệt vọng nhưng vẫn giữ trong lòng một niềm tin. Khi được hỏi, Khai không hề trách cha ruột vì đã để anh lạc mất. Trái lại, anh cảm thấy may mắn vì được gặp lại, để hiểu rõ nguồn cội của mình. Anh nói: "Tôi yêu thương cả cha mẹ nuôi và cha ruột của mình. Họ đều cho tôi tình thương, theo cách riêng của họ. Tôi nghĩ mình là người hạnh phúc nhất thế gian." Lời nói của người còn như xóa tan mọi ám ảnh trong lòng ông Hào. Sau 34 năm, ông không chỉ tìm lại đứa con, mà còn tìm thấy một niềm bình yên mới. Những ngày ở Thái Lan sau khi tìm được con trai, với ông Hào, giống như một giấc mơ có thật, ngọt ngào và chậm rãi. Ông dắt con đi dọc những con đường làng, cùng ngồi uống nước dưới gốc cây, cùng lặng im trước biển sông Kha, nơi mà 34 năm trước, định mệnh đã cướp mất gia đình ông. Khai, nay mang tên Thái Lan là Samat Khumkham, lúc ấy đã có vợ và 2 con nhỏ. Anh ngập ngừng nhưng vẫn để cha ruột gọi mình bằng cái tên cũ, Trương Văn Khai. Một cái tên đã ngủ quên suốt mấy chục năm, nay thức dậy, như sợi dây nối liền 2 thế hệ. Trước khi trở về Mỹ, ông Hào hứa với con trai rằng sẽ đưa anh sang Rochester để gặp bà nội và họ hàng. "Con phải biết quê hương mình, phải biết gốc gác của mình", ông nói. Tháng 10 năm 2011, lời hứa thành hiện thực. Tại phi trường Greater Rochester, New York, những bước chân đầu tiên của Khai trên đất Mỹ không chỉ là hành trình của một người khách, mà là cuộc trở về cội nguồn. Người thân, họ hàng, bà con xa tụ tập tại sân bay. Ai cũng rưng rưng khi thấy hình ảnh 2 cha con ôm nhau giữa dòng người tấp nập. Cái ôm ấy, nếu có thể kéo dài suốt 34 năm, chắc hẳn đã đủ để xóa nhòa mọi mất mát. Trong căn nhà nhỏ ở Rochester, bữa cơm đoàn tụ hôm đó đầy ắp tiếng cười và nước mắt. Bà nội Khai, nay đã ngoài 80, run run đưa tay chạm vào mặt đứa cháu tưởng đã mất từ lâu. Bà khóc không thành lời, chỉ lặp đi lặp lại: "May quá, con tôi đã tìm được cháu." Họ hàng nhìn Khai, ai cũng ngạc nhiên vì gương mặt giống ông Hạo đến lạ. Như thể số phận muốn khắc sâu rằng dòng máu cha con là điều không gì có thể phủ nhận. Trong 4 tháng ở Mỹ, Khai và cha đã sống bên nhau như chưa hề có khoảng cách. Họ kể cho nhau nghe mọi chuyện, về tuổi thơ thiếu vắng, về những đêm ông Hào ngồi một mình giữa tuyết lạnh, về những lần Khai ngồi thẫn thờ nghe người làng bảo mình là người Việt. Có những buổi sáng, 2 cha con cùng nhau pha cà phê, ngồi ngoài hiên nhìn tuyết rơi. Ông Hào chỉ cho con cách lái xe trên đường phủ băng, cách chọn đồ ở siêu thị Mỹ. Khai thì kể về 2 đứa con nhỏ đang chờ ở Thái Lan, về người vợ hiền mà anh thường quý. Sự hòa hợp đến tự nhiên, không có gượng ép, không có hận trách, chỉ có niềm hạnh phúc giản dị, như thể số phận đã cho họ một món quà muộn màng. Mặc dù 34 năm đã trôi qua, nhưng khi ở bên con, tôi không hề thấy có khoảng cách nào. Giống như nó chưa từng rời xa tôi, ông Hào nói, giọng run run. 4 tháng trôi nhanh như một giấc mộng. Rồi cũng đến ngày Khai phải trở về Thái Lan, về với gia đình nhỏ của anh. Ngày tiễn con ở sân bay, ông Hào nắm chặt tay con, mắt đỏ hoe. Ông không muốn buông, nhưng ông hiểu Khai còn có trách nhiệm với vợ, với 2 đứa trẻ. Con cứ về đi, rồi một ngày nào đó, ba sẽ đưa cả gia đình con sang Mỹ. Chúng ta sẽ đoàn tụ trọn vẹn, ông nghẹn ngào. Khai gật đầu. Anh biết lời hứa ấy không phải lời nói suông. Người cha này đã kiên trì suốt 34 năm để tìm con, thì còn điều gì có thể ngăn cản ông thêm nữa. Trở về nhà, nhìn quanh, ông Hào thấy lòng mình thanh thản. Ông đã sống đúng với lời hứa năm xưa, tìm lại con bằng mọi giá. Và giờ đây,
ông có thể ngẩng cao đầu mà nói: tôi là người hạnh phúc nhất thế gian. Hạnh phúc ấy không chỉ vì gặp lại con, mà còn vì ông đã giữ trọn niềm tin, không bao giờ buông bỏ. Câu chuyện của ông Hào không chỉ là chuyện riêng một gia đình, nó là chứng nhân của một thời lịch sử, những năm sau 1975, khi hàng trăm ngàn người Việt liều mình vượt biển. Bao gia đình tan nát, bao người mất tích không bao giờ tìm lại được. Trong biển người ấy, ông Hạo là một trong số ít tìm được phép màu. Phép màu ấy được tạo nên từ tình phụ tử thiêng liêng, từ nghị lực kiên trì và từ một niềm tin bất diệt. Đó cũng là lời nhắn gửi cho những thế hệ sau, rằng tình cha mẹ con cái là sợi dây không gì có thể cắt đứt. Rằng dù cuộc đời có cướp đi tất cả, đừng bao giờ đánh mất niềm tin. Và rằng đôi khi những điều kỳ diệu nhất lại đến khi ta kiên nhẫn nhất. Câu chuyện của ông Trương Văn Hạo là một minh chứng rằng tình yêu thương có thể vượt qua cả thời gian và định mệnh. Một hành trình 35 năm, từ thảm cảnh vượt biên, qua nỗi đau mất mát, đến phép màu đoàn tụ, đã để lại cho chúng ta một bài học sâu sắc về nghị lực và lòng nhân ái. Nếu bạn cảm động trước câu chuyện này, hãy chia sẻ để nhiều người biết hơn về những thân phận thuyền nhân Việt Nam, những con người đã hy sinh, đã mất mát, nhưng cũng đã viết nên những kỳ tích phi thường. Cảm ơn bạn, hẹn gặp lại phần tiếp theo. Câu chuyện trước đã lấy đi nhiều nước mắt của khán giả.